đèo trên núi đấy. Nhưng mà con này nó cắn kinh lắm. Bán không? Có. Có bán. Mà cắn kinh lắm, cẩn thận đấy. Con này bao tiền nhỉ? Con này nếu mà tiền chí mua thì bán 300. Cái bớt là bao nhiêu thì mua được, tại vì giờ 250. 250 á. Tại vì nếu không thì cũng mang ra chợ bán, chị mang ra chợ chị bán này. 250 nhá. Thế lấy thì chỉ để 250, nhưng mà mang về nuôi à hay làm gì đấy? Nhưng mà luộc. Con này thì ăn nào là nó mang về nuôi. Ăn hết. Mà ở trên núi này có ở con mèo rừng á. Cẩn thận không? Con mèo đấy. Để chị xin nhá. Ra đây. Cho chị xin nhá. Đi làm một nhé. Đây là số 3 cô ạ. Phải số 4 mới vừa. Này, 4 thì đây. Đây số 4 đây nữa. 50.000 cái không cô? 50.000.
màu xanh thôi, một cái xanh lên thôi. Qua xong rồi nó ăn cái đâu trên đồng này nó ăn. Mình thì dân mình mua tân hóa thì bà đang không phá ra gì. Màu này hơi sáng sáng nhưng chắc là còn cọc. Còn chúng ta đi nhặt về, về chắc là đi 3 năm mình thấy trong vừa không. Nhưng mà cái này con nghĩ là vừa, nó dài mà. Thử khoác vào, khoác vào nhưng vừa không. Vừa, đây con thấy. Con lửng mặt thôi nhé. Con nhé, con lơ rồi, tao ngồi nhé. Vâng, không ấy nhé. Cái này con nghĩ là vừa rồi. Mùa hè chứ phải mùa hè mà cho nó mát thôi. Cái này cũng bằng số, con mua cũng bằng số, cũng số 4 nữa cái này. Đấy, con buồn cười nhưng mà thấy nó cái kiểu gì mới là con thấy nó cứ mỏng mỏng. Ôi thiệt là hôm qua nóng quá mặc quần. Hôm nay bây giờ nóng rồi. Con là hôm qua nó báo là hôm nay lạnh lạnh nhưng con thấy lạnh cái gì nóng gần chết đi. Quá. Đây mặt chúng Mấy cái nó cũng cứ bị biện nó thì rách mặt quần áo bây giờ bao giờ mới rách. mày mua tao á? Con mua. Ngọt cái đấy ai ăn chắc ăn. Nhà anh Đình Rượu thì không ngọt. Nhà anh Đình bây giờ có ăn được không? con ấy ăn nó cũng không ngọt nhưng mà nó phải đào tạo cái này để lâu thì nữa nó lại đài.